Xin chào mọi người, hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người cách làm món bánh Cranberry Cream Cheese Bread hay còn gọi là bánh mì ngọt phô mai với lại Nam Việt Quốc. Đây là một loại bánh mì rất là ngon, thơm và béo, và điều đặc biệt là mình không cần dùng lò nướng vẫn có thể làm ra được những chiếc bánh mì mềm và sốt ngon giống như thế này. Và nếu thích thì mời bạn vào bếp cùng mình để làm món bánh này nha. Đầu tiên thì mình cần chuẩn bị phần nhân phô mai. Ở đây mình có là 200g phô mai ở nhiệt độ phòng. Sau đó mình sẽ cho vào đây là 20ml sữa tươi hoặc là kem sữa nếu như mình có. Sau đó mình sẽ quậy đều cho hỗn hợp được hòa quyện vào nhau. Mình có thể dùng máy cầm tay nếu như mà cái kem của phô mai của mình nó còn hơi cứng, nhưng mà nếu như mềm thì mình có thể dùng phới lòng giống như thế này. Sau đó mình sẽ rây vào đây là 40g đường bột, và mình nhớ là rây vào một cái rây nha, tại vì đường bột thì thường nó hay bị vón cục á. Và sau đó mình cũng sẽ quậy đều. Tất cả các công đoạn này mình có thể dùng máy đánh trứng cầm tay thì nó sẽ nhanh hơn nhiều so với mà mình dùng phới lòng hay phới dạt. Và cuối cùng là mình sẽ cho vào đây là nửa muỗng cà phê tinh dầu vani. Sau đó mình sẽ quậy đều. Vậy là cái phần nhân phô mai của mình đã xong rồi. Bây giờ mình sẽ bỏ qua một cái túi bắt kem giống như thế này và cho vào tủ lạnh. Nếu như mà bạn không có cái túi bắt kem thì có thể bỏ nguyên cái tô giống như thế này cũng được, nhưng mà làm như thế này thì nó sẽ rất là tiện khi mà mình gói bánh. Và bây giờ mình sẽ bỏ vào tủ lạnh cho tới khi mà phần vỏ bánh của mình đã được sẵn sàng. Và bây giờ mình sẽ bắt đầu làm vỏ bánh mì. Ở đây mình có là 250g bột mì số 13. Mình sẽ cho vào đây là 60g cake flour hay còn gọi là bột bánh bông lan. Nếu như mà mình không có cake flour thì mình có thể thay thế bằng 45g bột mì số 8 và 15g tinh bột bắp. Và mình sẽ cho vào đây là 50g đường và nửa muỗng cà phê muối. Sau đó mình sẽ trộn đều. Và ở đây là mình có 90ml sữa tươi không đường và 60ml kem béo, và mình đã được làm hâm nóng trong lò vi sóng khoảng 40 giây. Nếu như mà mình không có kem béo thì mình có thể thay hoàn toàn bằng sữa tươi, nhưng mà nhớ là phải thêm vào là 20g sữa bột. Và mình sẽ cho vào đây là 6g men nở yên sinh hoặc là men nở thường. Và cuối cùng là mình sẽ cho vào đây là một cái trứng ở nhiệt độ phòng. Cái trứng này là khoảng 50g. Sau đó mình sẽ cho hết hỗn hợp này vào cái tô đánh bột, và mình sẽ dùng phới dạt trộn sơ cho hỗn hợp được hòa quyện vào nhau trước khi mà mình đem đi đánh máy. Mình có thể nhồi bột bằng tay cho công thức này. Và mình sẽ bắt đầu máy đánh trứng máy đánh bột ở tốc độ thấp nhất trong vòng khoảng 30 giây. Sau đó mình sẽ tăng tốc lên khoảng bậc số 4 cho cái máy KitchenAid của mình, và mình sẽ đánh cho tới khoảng 4 tới 5 phút. Khi mà bột không còn dính thành tô nữa thì mình sẽ cho vào đây là 25g bơ không muối ở nhiệt độ phòng. Bơ này nó đã được mềm nhưng mà không có tan chảy ha. Và mình sẽ đánh cho tới khi mà bột và bơ nó được hòa quyện vào nhau giống như thế này là được rồi. Mình không cần phải đánh để giống như là mềm dẻo giống như là làm bánh mì Việt Nam đâu. Sau đó mình sẽ xịt một ít dầu ăn vào trong cái tô này, và mình sẽ cho bột vào và mình sẽ đem đi ủ bột khoảng 1 tiếng đồng hồ, hoặc là tới khi mà bột nở gấp đôi, tùy theo nhiệt độ nơi bạn ở ha. Và đây là bột của mình sau khi ủ được 1 tiếng, nó đã nở được gấp đôi rồi. Và mình sẽ dùng một ngón tay ấn xuống. Nếu như nó không có xẹp xuống có nghĩa là bột đã ủ vừa đủ. Nếu như mà nó xẹp xuống có nghĩa là cái bột của mình đã bị ủ quá lâu.
và mình sẽ nhồi sơ cho nó vỡ hết những cái bọt khí ra. Và mình sẽ chia cái phần bột này ra làm 10 phần. Mình có thể dùng cân hoặc là ước lượng giống như mình thế này cũng được. Và sau khi chia xong thì mình sẽ túm bột lại và ve tròn. Mình sẽ túm cái phần bột khô vào ở trong và cho phần ướt ra ngoài và ve tròn giống như thế này. Đó, như vậy là được rồi. Bây giờ mình sẽ làm thử một cái nữa nha. Và mình sẽ túm cái phần khô ra vô trong và phần ướt ra ngoài. Và mình sẽ vo tròn và mình sẽ tiếp tục làm cho đến khi hết bột. Và nhớ là mình sẽ đậy lại và để cho bột nghỉ ít nhất là 15 phút trước khi mà mình bắt đầu cán bánh và gói bánh. Bây giờ sau 15 phút mình bắt đầu cán bánh. Mình sẽ cán bánh mỏng ra ở phần phía bên ngoài thì nó sẽ dễ dàng cho mình túm bột lại hơn. Và ở đây là mình có khoảng 60 gram cranberry hay là Nam Việt quất khô. Mình sẽ cho vào phần dưới giống như thế này. Sau đó đây là cái túi kem phô mai đã được làm lạnh sâu. Và mình sẽ cắt cái đầu và mình sẽ nặn kem vào giống như thế này. Kem mà càng lạnh thì càng dễ gói bánh. Và mình sẽ gói lại giống như là gói bánh bao á, hoặc là đó. Và nhớ là bí quyết là bột phải ướt một xíu thì nó càng dễ cho túm đầu, nó không có bị tuột ra. Và mình sẽ ve tròn sơ lại giống như thế này. Như vậy là được rồi. Và bây giờ mình sẽ làm tiếp một cái nữa cho mọi người xem ha. Mình sẽ cán bột ra và mình sẽ cán phía bên ngoài nó mỏng hơn để cho mình dễ túm bột lại. Và mình sẽ cho một ít cranberry vào ở phía bên dưới. Và mình sẽ nặn kem phô mai vào. Và mình sẽ túm bột lại giống như là mình gói bánh bao. Đó, mình nhớ là túm kỹ cái phần đầu lại thì phần kem nó sẽ không có bị xịt ra ngoài. Bột càng ướt thì nó càng dễ gói bánh. Đó, như vậy là được rồi. Và mình sẽ tiếp tục làm cho tới khi hết. Sau đó mình sẽ cho thêm một cái miếng cranberry ở trên bề mặt bánh giống như thế này để tăng thêm cái phần hấp dẫn ha. Và sau đó mình sẽ đậy lại và mình cho nghỉ 10 phút trước khi mà mình đem đi nướng bánh. Và hôm nay mình sẽ chỉ cho các bạn hai phương pháp. Một là dùng nướng bánh bằng lò nướng và nướng bánh bằng chảo. Để cho nướng bánh bằng lò nướng thì mình có 10 cái, mình sẽ lấy đi 6 cái để mình nướng bánh bằng lò nướng trước. Và mình sẽ nướng ở 350 độ F hoặc là 170 độ C. Nhớ là làm nóng lò trước nhé. Và mình sẽ cho vào cái rãnh ở trên cùng và nướng trong vòng 15 tới 17 phút. Và mình thấy là mình có đậy một cái lớp giấy nén ở trên và một cái khay màu sẫm trước khi mà mình đem đi nướng bánh. Mình làm như vậy để cho bánh nó giống như là mình nướng bằng chảo. Và đây là cách nướng bằng chảo. Mình còn 4 cái bánh còn lại. Mình sẽ dùng một cái chảo không dính và mình sẽ cho ở lửa thấp. Nhà mình có 6 số thì mình sẽ cho khoảng số 2, số 3. Và mình sẽ cho bánh vào và mình nhớ là đậy nắp trong vòng 4 phút, 4 tới 5 phút cho mỗi bên. Và sau khi 4 tới 5 phút thì mình sẽ bắt đầu trở bánh lại. Đó, và mình sẽ đè xuống một xíu để cho bánh nó không có nở cao lên quá. Khi mà nướng cũng vậy, mình đè một cái khay ở trên á thì bánh nó sẽ không có nở tròn lên mà nó sẽ dẹp dẹp xuống giống như là mình nướng bằng chảo. Đó. Và sau đó mình sẽ tiếp tục đậy nắp lại và mình sẽ nướng thêm trong vòng 5 phút nữa. 4 tới 5 phút nữa, sau đó mình sẽ trở lại. Đó, nhìn bánh của mình có ngon không nào? Bây giờ bánh của mình nó đã chín rồi, nhìn nó phồng lên rất là đẹp ha. Và mình sẽ đậy nắp lại thêm 2 phút nữa
để cho bánh chín hoàn toàn. Bánh này chín chủ yếu là nhờ cái hơi. Đó. Và bây giờ bánh của mình đã xong rồi, mình sẽ gấp ra thôi. Và đây là 4 cái bánh mà mình nướng bằng chảo, nhìn có hấp dẫn không nào? Và để mình coi thử cái bánh mình nướng trong lò đã xong chưa ha. Đây là cái bánh mà mình nướng ở trong lò. Mình sẽ lấy cái khay ở trên ra, lấy cái giấy nén ra. Ta-da! Wow! Cái bánh ở trong lò do mình đậy cái khay nó hơi bị nặng á, nên nó bị xẹp hơn một xíu. Và bây giờ bánh đã nguội rồi thì mình có thể xếp bánh ra thôi. Đó là 4 cái bánh mà nướng bằng chảo. Và những cái bánh tròn to này là mình nướng bằng lò nướng. Mọi người có thấy được sự khác biệt không ạ? Đó. Và mình sẽ rải thêm một ít cranberry ở trên nữa để tăng thêm phần hấp dẫn ha. Đây là cái loại bánh rất là ngon, ngon lắm. Đặc biệt là rất là ngon khi mà mình ăn còn nóng. Bây giờ mình sẽ cắt ra thử cái bánh mà mình nướng bằng lò nướng cho mọi người xem ha. Đó, bánh nướng bằng lò nướng thì phô mai có vẻ như là nó đã được chín luôn, nên cái phần phô mai nó chín, nó không có tan chảy nhiều. Và đây là bánh mình nướng bằng chảo. Thay vì cắt, bây giờ mình sẽ bẻ ra để coi ha. Bánh mềm lắm luôn, rất là mềm. Đó, cái phần phô mai mà mình nướng bằng chảo á, nó không có bị chín, nên nó sẽ cảm giác như là nó vẫn còn chảy ra giống như thế này. Bây giờ mình sẽ ăn thử thôi ha. Wow, ngon quá luôn. Bánh nướng bằng chảo rất là mềm, thơm và ngon, ngon lắm. Ngon cực kỳ luôn. Bảo đảm là mọi người ăn một lần sẽ nhớ mãi. Thơm và ngon lắm. Và bánh nướng bằng lò nướng cũng ngon không kém. Tuy nó hơi là cái phô mai nó hơi bị chín một xíu, nhưng nó rất là mềm, nó cũng rất là mềm. Chúc mọi người thành công với công thức này của mình. Và đừng quên là đăng ký và subscribe cho channel của mình. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Bye mọi người.